À. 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 Nam mô Di Đà Phật. Thì giữa cô và cô kia có sự giành giật đồ cúng với nhau. Hôm trước thì tôi thấy được cái sự mà đối khác của vong linh kia. Vong linh kia rất là muốn được dùng những cái món đồ. Con chào cả nhà. Chào cả nhà quay lại với kênh Gió Đồng cả nhà ơi. Cả nhà ơi, thì hiện tại con đang có mặt ở ngôi nhà của cái người phụ nữ áo đỏ cả nhà. Nơi mà ngôi nhà của hai vợ chồng cái chú này. Thì bây giờ thì thật sự mà nói cả nhà, hôm trước con đến đây thì trước đó nữa con đã biết được cái tên của cô này. Và bây giờ thì con cũng đã hôm trước cũng may mắn phần nào là con biết được cái tuổi của cô. Là cái tuổi của cô lúc mà mắc đó cả nhà thì 18 tuổi. Thì bây giờ tên tuổi mình có rồi, mà chỉ còn cái việc là mình hướng cho họ thôi, để cho họ có chịu đi hay không thôi. Nhưng mà cái việc mà họ đi hay không cả nhà thì cái chuyện này là con cũng không biết sao. Hôm trước con đến cô Nguyễn Thị Thơm này thì mắc lúc 18 tuổi. Và theo con nghĩ, giống như là con có hỏi thì cô nói là trước đây có thể là cô bị cái gì người nào đó lấy đầu để luyện thiên linh đó cả nhà. Cho nên thì cô bị giống như bị phong ấn ở trong một cái hũ, cái kêu bằng cái quách nhỏ, thì trong đó chỉ có cái sọ cô thôi. Và vô tình thì cô chú ở nơi đây á thì mở ra và giúp cho cô ra. Cái này là nói thẳng ra không phải là giúp mà cũng là vô tình thôi, nhưng mà lại giúp cho cô thoát ra được. Và thì cô chú cũng đã, nói chung cũng đã tìm cái nơi khác để tốt hơn để chôn cất cho cô. Nhưng mà cả nhà biết rồi, họ thì phong linh mà, họ thường là họ oán hận những cái người trước kia là một cái vị thầy hoặc là ai đó đã giết cô. Nhưng mà sau này mà được thoát ra thì họ gặp ai trước thì họ sẽ hại người đó trước thôi, chứ không phải là họ tìm lại cái người mà đã hại họ. Thường là vậy. Tại cái vị thầy mà sát hại mà giống như là bắt cô để làm thiên linh thì vị này theo Lộc biết thì có thể là ông đã chết từ khi nào rồi. Còn cô thì thoát ra thì cô, tại vì gia chủ vợ chồng chú này thì mở ra thì cô ra được. Rất là nhiều vụ như vậy, rất là nhiều vụ đã bị, giống như cả nhà có nhớ câu chuyện cái nơi mà cái người phụ nữ bị quỷ nhập đến chết, và sau đó con quỷ đó nó lại tiếp tục, nó ở cái ngôi mộ đó, nó giữ cái ngôi mộ đó cho đến nói chung là nó không buông tha. Tại vì cái người mà đầu tiên nó thoát ra và nó nhập vào được thì nó sẽ đeo theo người đó, chứ không phải là nó lại đi tìm. Nói về cái vấn đề mà họ đi tìm
cái người hại họ thì khó, ít. Tại thường đa số là những cái vong linh mà bị nhốt trong hũ sành hoặc là nhốt trong cái nơi nào đó bị vắng ỉm là một cái góc nào đó thì cũng đã rất là lâu rồi. Đến khi mà cái người ta mà phát hiện cái nơi đó, anh ta mở ra để cho cô ra, cái vong linh đó ra, thì lúc đó là cái người mà đã hại á, cái vong linh đó thì vốn dĩ rồi, họ chết khá là lâu rồi. Thì cả nhà hôm trước con đến thì cả nhà khi mà con đặt máy á, về con thấy được là ở đây đã có xuất hiện thêm một cái vong linh thứ hai. Mà cái vong linh này dáng người con nghĩ cũng cao mà đen, một cái gọi là đen. Còn cái người nữ thì hình như thấp hơn hay sao, nhưng mà đồ đỏ, tóc dài, người tóc ngắn. Nhưng mà cái người đen này tóc ngắn, nhưng mà coi cả nhà không biết có thấy hình như là cái biểu hiện á là cái người này sợ cái vong máu đỏ này. Khi mà muốn làm cái gì á thì cái vong máu đỏ này tác động vô thì cái vong đen này nó giống như là sợ hãi, thụt lùi lại. Hôm trước thì cúng, thì con cúng cả nhà, thì khi mà cúng thì mà cái vong đen á, dường như con thấy rất là đối khác. Có thể với một hồi á con thử con cúng 2 bàn để cho nếu được thì không có sự tranh giành. Con thì đồ cúng thì con tại làm này thì ăn cơm, nói chung là tiền kiếm từ họ, thì có lượt xem thì có tiền, thì con cũng có trích tiền của đó ra mà con mua bánh mua trái rồi con cúng kiến. Có gì con cúng nấy, tại nhiều khi con không có cúng thịt thà, con chỉ cúng bánh trái thôi. Thì cả nhà cũng thông cảm con, rồi về vấn đề này con cũng nói nhiều rồi. Con cũng mong là cái việc mà họ ăn thì ít, nhưng họ hiểu họ buông bỏ hay không mới là quan trọng. Chứ nhiều khi cũng ăn nhiều rồi cũng vậy à, họ không có buông bỏ được thì họ cũng lẳng quẩn đó thôi. Thôi giờ cả nhà đi cùng con. Bây giờ cả nhà đi với con vô trong để xem coi hôm nay như thế nào. Nếu được thì con sẽ cúng cho 2 vong linh này 2 bàn khác nhau, để nhiều khi họ nhận được thì họ không có tranh giành nhau. Cả nhà đi cùng con hay cả nhà. Cả nhà. Con đứng phía sau cái nhà này và con sẽ vòng vô cửa trước. Con đi một mình cả nhà máy nó hơi lắc, cả nhà thông cảm với con nghe cả nhà. Đây là cái bên hông mép bên trái. Bên đây có 2 cửa sổ để con sẽ cho cả nhà. Con quay gần cho cả nhà xem cái bàn thờ ông địa ở đây nè cả nhà. Có cái đèn dầu luôn. Cả nhà thấy không? Nó hơi mờ cả nhà. Lư hương thì cũng còn, mà con nghĩ cũng khá là lâu rồi không ai đốt nhang. Nhưng có điều là rất là sạch sẽ cả nhà. Còn ông thì ông thần tài này vẻ mặt rất là tươi cả nhà. Trong thế giới báo không có chìa khóa vô cho nên cũng khó cả nhà. Con đợi chú về rồi có thể vô sau để con ve ra. Mô Di Đà Phật.
Cả nhà âm u, cửa nhà mà cây cái chú bỏ đi lâu quá, những cây này nó mọc lên thành giống như một cái đám rừng. Cả nhà Nam Mô Di Đà Phật. Cô ơi, thì hôm nay tôi trở lại đây và tôi được biết tên tuổi của cô rõ rồi đó. Thì hôm nay tôi đến thì tôi phát nguyện sẽ có thể á, nếu mà khuyên nhủ được cô á thì tôi sẽ giúp cho vong linh sớm được rời khỏi nơi đây để có thể đến một cái nơi khác. Cô có thể cho tôi biết vong linh của người nữ kia cô có thể cho tôi biết là vong linh của người nữ. Nam Mô Di Đà Phật. Cô có thể cho tôi biết là vong linh của người nữ kia tên tuổi là gì không cô? Tôi là hôm nay á, tôi đem đồ theo rất là nhiều và tôi muốn cúng kiến cho cô và cả vong linh kia nữa. Và tôi không muốn giữa cô và cô kia có sự giành giật đồ cúng với nhau. Hôm trước thì tôi thấy được cái sự mà đối khác của vong linh kia. Vong linh kia rất là muốn được dùng những cái món đồ cúng, nhưng mà với sự ngăn cản của cô thì vong linh kia tôi thì hôm nay tôi đem đến rất là nhiều đồ. Bánh thì tôi cũng đem 2 phần, nước tôi cũng chia 2 phần, nhang đèn tôi cũng sẽ chắc chắn là cũng là có 2 phần cho cô và cô kia. Cô cho phép tôi cúng cho cô và cùng với cô kia luôn ở trên mảnh đất này nghe cô. Cô kia có phải là vong linh của gia chủ khi mất ở lại đây đúng không? Bây giờ khi mà tôi cúng ra, cô có thể cho tôi biết là tên tuổi của cô đó không? Mà hiện tại cô đó có đang ở đây không cô? Có à? Bây giờ cô kêu cô đó xuất hiện ra được không? Cúng đây à? Thì trước khi tôi cúng thì tôi muốn hỏi một số việc, để kẻo khi mà tôi cúng rồi thì tôi hỏi vong linh thì vong linh đã nhận được, cho nên sẽ không trả lời tôi. Cô Nguyễn Thị Thơm thì lúc cô mắc đó là 18 tuổi. Như cô nói với tôi là đến nay là cả 100 năm rồi đúng không? Mà những điều cô nói là có phải là thật không? Giờ tôi đem bánh men, tôi nghe nói là những vong linh rất là thích ăn bánh men. Hôm nay tôi đem bánh men, nhang đèn
nước. Tôi mong là cô có thể nhận, và cũng như là vong linh kia nữa. Nam mô Di Đà Phật. Giờ trước tiên thì cô cho phép tôi thắp lên 3 nén hương cho cô nghe cô. Rồi, không tiêu nữa rồi. Kỹ ta. Nam mô Di Đà Phật. Cô Nguyễn Thị Thơm ơi, thì bây giờ cô cho phép tôi thắp lên 3 nén hương gửi cho đến cô, cũng như là đồng gửi đến vong linh người nữ áo đen này. Tôi không biết tên tuổi là gì, nhưng tôi cũng rất mong là tha thiết, và nếu được á thì tôi sẽ cố gắng giúp cho hai vong linh có một cái nơi ở mới, cũng như là giúp cho hai vong linh sớm được siêu thoát khỏi nơi đây. Đó nha. Nam mô Di Đà Phật. Tôi cầu vong linh của người nữ gia chủ nơi đây. Thật sự mà nói thì con đến đây á, thì trước tiên con xin phép gia chủ cũng như là vong linh, những vong hồn sơn thần thổ địa đất đai nhân trạch ở nơi này, thì con đến đây con xin phép được mượn mảnh đất này cúng kiến cho những vong linh, những người phúc mặt phúc mày đã và từng và hiện tại đang tồn tại trên mảnh đất này. Thì con đến đây con với lòng thành kính và thật sự mong muốn giúp đỡ những vong linh mà đang ngự trên đây nhưng mà chưa được siêu thoát ở trên mảnh đất này. Thì con đến đây con muốn hồi hướng và giúp đỡ những vong linh đó để tìm nơi mà sớm mà được quy theo Phật và siêu thoát, hoặc là có thể là tìm cái nơi nào đó tốt hơn để tu tập, để đợi đến ngày mà siêu thoát. Con rất mong là chư vị đất đai nhân trạch tới đây gia hộ giúp đỡ cho con trong cái việc đó. Nam mô Di Đà Phật. Cả nhà, rồi cô thì lúc nãy xuất hiện. Nam mô Di Đà Phật. Nam mô Di Đà Phật. Cho tôi hỏi á, vong linh trước mặt tôi hiện tại có phải là vong linh của gia chủ trước đây bị quỷ hành đến chết đúng hay không?
Cô muốn điều gì? Cô muốn được ăn đúng không? Cô đợi chút xíu, chút nữa tôi sẽ cúng cho cô và vong linh kia. Cô đợi tôi xíu chứ cô đòi liền có đâu cúng liền. Cô ơi, cô đợi tôi chút xíu nữa tôi cúng cho cô liền. Chút xíu nữa đây tôi sẽ cúng và tôi bài qua 2 mâm lễ. Tôi sẽ bài cho 2 mâm lễ. Nam mô Di Đà Phật. Tôi biết cô là cái người mà đang giữ cái ngôi nhà này. Và sau những ngày qua cô ở bên trong thì cô không ở đó thôi. Cô ở đây làm gì? Cô muốn được cúng đúng không? Cô đợi tôi chút xíu nữa thôi tôi sẽ cúng cho cô. Cô làm như vậy tôi cảm giác như là tôi không được tôn trọng. Vì tôi mang đồ cúng đến đây chủ yếu là cúng cho cô và vong linh kia nữa. Đâu phải tôi mang đến đây còn tôi ăn đâu mà cô phải lo sợ. Hôm nay tôi đem rất là đầy đủ. Như cô thấy đây nè, mỗi thứ tôi đem 2 phần hết. Bánh tôi cũng đem 2 phần. Thì cô một phần, cô kia một phần, nước tôi cũng đem, sẽ cúng cho 2 chung. Cúng cho ơn cô à. Điều đó không có được. Bây giờ cô nghe không hay là cô muốn như thế nào? Mua gì Phật. Tôi nói ở đây tôi đem tất thải là đều là 2 phần để cho 2 vong linh cả. Cô muốn cúng cho một mình cô hả? Vong linh kia cũng muốn cúng vong linh kia một mình thôi. Rồi ai ăn ai nhịn. Nhà này của cô phải cúng cho cô đúng không? Nhưng mà cô nên biết là nó có rất là nhiều đồ. Cô ăn còn người kia đói. Tôi không thể cúng cho mình cô được. Tôi sẽ chỉ phân biệt cái 2 mâm cúng. Cô sẽ hưởng cái phần của cô. Cả nhà, vong linh nào cũng tham hết. Vong linh nào cũng muốn ăn một mình. Không có vong linh nào mà chịu chia sớt cho nhau cả.
Tôi á, thì tôi đem đeo hôm nay á, đầy đủ. Vì tôi biết ở đây á có 2 vong linh, cho nên tôi đem theo mỗi thứ 2 phần, kể cả giấy tiền vàng bạc, bánh, nhang đèn. Thì cô cũng hoan hỷ. Tôi tính đâu là cô hiền, nhưng hóa ra cô cũng giống như vong linh của cô kia thôi. Bây giờ tôi cúng 2 mâm, ăn hay không, dùng hay không là tùy ở cô. Tôi có lòng, nhưng cô lại không mong muốn cái điều đó, thì tôi có thể lần hồi tôi không cúng cho cô luôn. Còn vong linh áo đỏ, cô thấy người ta dù gì cũng đâu có tham như cô đâu. Nam mô A Di Đà Phật. Cả nhà, bây giờ cô á, cô muốn được ăn hay là cô muốn được ăn, hay là cô muốn cho tôi định hồn cô cho ở nơi đó luôn? Còn cô gái áo đỏ nãy giờ sao không thấy ta? Nam mô A Di Đà Phật. Cái nhà vừa thấy gì không? Cô ta bên đây và cô xuất hiện bên đây giống như là đang gình lén muốn làm gì đó với con cả nhà. Nam mô A Di Đà Phật.
Tôi nói cô nghe nè, bây giờ tôi sẽ cúng 2 mâm đồ, thì cô hoan hỷ cô đến cô nhận đi, cúng cho riêng cô, rồi cô ăn người khác đói thì sao? Cả nhà, vong linh này muốn cúng cho vong linh một mình thôi, nhưng mà không có chuyện đó đâu. Bây giờ nếu mà muốn giúp cho cái vong đen này thì phải biết tên tuổi của cô mới giúp được. Con biết có nên sử dụng bùa này định cô lại không? Nếu mà định hồn cô lại á thì có thể trò chuyện dễ hơn, nhưng mà sẽ gây tổn hao nguyên khí, cũng như là làm cho những cái vong linh nó yếu hơn, làm hại họ. Cái điều mà con ít có khi nào con sử dụng tới, tại vì làm vậy là gây ảnh hưởng đến vong linh. Để bây giờ khó xử quá. Bông đỏ, bông đen. Nếu mà ở đây ấy, mà con cúng 2 mâm thì chưa chắc thì 2 vong này có thể cùng nhau hưởng nữa. Tại dường như là 2 vong này giành nhau. Giờ không biết cúng. Cô ơi, bây giờ á Nam Mô Di Đà Phật, thở vong linh thì tôi ở đây á, tôi muốn lập ra 2 cái bàn cúng để cúng cho cô một mâm đầy đủ. Bánh trái tôi đem theo đều 2 phần. Vong linh một mâm mà cô kia cũng là một mâm. Cô cũng muốn cúng cho mình nên cô sao? Rồi người kia thì sao? Tôi sẽ chia cho 2 phần bằng nhau. Cô kia tôi cúng cô kia như thế nào thì cúng cô y như vậy. Không có việc gì mà cô về với cô kia là giành nhau vậy.
Nam Mô Di Đà Phật. Mô Di Phật. Cả nhà. Nam Mô Di Phật. Cô ơi, ở đây á thì tôi á đem theo hai món đồ bằng nhau, cho nên á cái việc mà tôi cúng cho con linh hai người á y như nhau, không khác gì cả. Cho nên á cô và cô kia đừng cố gắng tranh giành với nhau. Vốn dĩ á hai mâm cúng riêng biệt nhưng cùng một thứ thôi. Tôi sẽ cúng giấy tiền vàng bạc, bánh trái gì cũng đều như nhau, không có khác gì, cho tôi hứa không ai hơn ai cả. Nam Mô Di Phật. Đi cả nhà. Mới thấy bên đây nữa nè, người phụ nữ áo đen ở bên đây, bên đó người áo đỏ. Hai vong linh này nó đó cả nhà, giống như là con có nói rõ với họ là con cúng hai phần y như nhau, nhưng mà hình như là cái điều á mà họ mong muốn là con không được cúng cho người kia luôn, chứ không phải là họ muốn ăn ơn. Con không biết giờ phải làm sao. Nếu mà cúng ra là hai vong họ giống như giành giật với nhau giống như hôm trước nữa, cũng khó. Hay có thể con sẽ cúng hai nơi, gió nên dữ thật. Mô Di Đà Phật. Ôi, chuyện vui dữ à.
Bây giờ nè hai vong linh ơi, tôi sẽ cúng hai nơi luôn, không cúng cùng một chỗ. Ở đây tôi sẽ cúng cho vong linh áo đỏ, và tôi ra phía sau ngôi nhà này tôi sẽ cúng cho vong linh áo đen. Hai cô có chịu hay không? Chó nó sủa dữ cả nhà. Cái nhà máy con bị gì mà nó tắt hoài, không biết bị gì nữa. Mỗi lần lại đây đã bị hoài luôn. Ôi vậy là Phật. Miếng miễn được tùm lum ấy. Có thể thì con sẽ bài ca hai mâm, mâm phía trước mâm phía sau để con cúng, để xem như nào. Khoan cả nhà, để cho cả nhà xem bên đây hết. Dường như cái hai cái vong linh này chỉ xuất hiện hai bên đây cả nhà, bên đây với bên đó. Để con đặt camera xuống đây. Sao này nó lật nào hay chứ ta? Thì tôi rất mong là giữa hai vong linh có thể cùng nhau đến một cái nơi mà cái nơi đó tốt hơn nơi đây. Và tôi cũng rất mong là tôi cúng ở đây là sẽ cúng cho hai vong linh cùng một lúc. Nếu được thì tôi cúng ở đây cùng một nơi này và cúng cho cả hai. Bằng không thì tôi sẽ có thể tôi sẽ cúng ngoài sau một mâm, ở ngoài trước một mâm. Nếu hai cô mà có bà bằng lòng thì cũng hiện lên, có thể hiện cùng lúc hai người cho tôi thấy đi.